sống không nhất thiết phải quá sung túc, giàu sang. Chỉ cần mỗi ngày trôi qua đều có ý nghĩa, lòng an yên, tâm thanh thản, đó mới là hạnh phúc thật sự. Hạnh phúc không đến từ sự so bì với người khác, mà từ chính cách ta cảm nhận niềm vui. Vướng bệnh hay chao đảo, bình yên hay khổ đau, tất cả đều xuất phát từ nội tâm của chính mình. Đời người, nói dài cũng không quá dài, nói ngắn cũng không thật ngắn. Được sống một ngày chính là có phúc. Hãy trân quý từng phút giây, bởi thời gian một khi trôi qua sẽ không bao giờ trở lại. Làm người không cần thiết lúc nào cũng tự cho mình là đúng, vì trái đất vẫn luôn xoay và vạn vật đều chuyển động theo quy luật của nó. Từ xưa đến nay, những kẻ làm càng đều không có kết cục tốt đẹp. Vì vậy, dù có tài năng đến đâu, ta cũng cần giữ sự khiêm tốn, đúng mực, làm tốt công việc của mình. Vì nếu là vàng, tự khắc sẽ lấp lánh ánh quang. Dẫu có phiền não, cũng đừng quên nở nụ cười. Dẫu có gấp gáp, cũng nhất định phải chú ý ngữ khí. Dẫu có gian khổ, cũng đừng quên kiên trì, nhẫn nại. Dẫu có mệt mỏi, cũng không được quên yêu lấy bản thân mình. Cuộc sống đơn giản chính là cuộc sống hạnh phúc nhất. Làm người, biết đủ là vui, rộng lượng tha thứ là an. Đừng để tâm trí mang nặng quá nhiều điều, vì như thế chỉ khiến ta thêm mỏi mệt. Đối với những ký ức không vui, hãy học cách buông bỏ. Những người và chuyện làm tổn thương mình cũng nên nhẹ nhàng xóa đi. Một ngày được sống là một ngày đáng quý. Đừng để những chuyện không đáng khiến ta phải ân hận, tiếc nuối. Mặt trời mọc rồi lại lặn, một ngày trôi qua dù buồn hay vui cũng sẽ khép lại. Vậy nên đừng để những chuyện vụn vặt làm thân tâm ta bất an. Có những việc nếu biết nhẹ nhàng buông xuống, ta sẽ thấy thoải mái hơn. Có những người nhớ kỹ, nhớ sâu chưa chắc đã là hạnh phúc. Một chút đau khổ đôi khi lại là sự tu luyện, giúp ta trưởng thành và mạnh mẽ hơn. Đường đời vốn nhấp nhô, nhưng chính những gian nan ấy lại rèn luyện cho ta sự kiên cường. Mưa gió cuộc đời giúp ta giữ được nụ cười tươi. Sống là để thấu hiểu và cảm thông. Hãy đặt niềm vui vào lòng, lặng lẽ hòa tan mọi muộn phiền, chậm rãi để thời gian cuốn đi những điều không đáng. Sống ở đời, gặp lúc có lời, nhớ đừng dành hết về mình. Lợi lộc tranh giành cả đời cũng không thể tận hưởng hết. Biết đủ thì nên dừng. Dù bạn có lý, cũng đừng truy cùng đuổi tận người khác. Lý lẽ thế gian, tranh luận ngàn năm cũng không thể phân định rạch ròi. Có được chiến thắng nhưng đánh mất sự lương thiện, liệu có đáng không? Dù bạn có tài năng vượt trội, cũng đừng bao giờ chế nhạo người khác. So sánh người với người chỉ khiến ta thêm tổn thương. So sánh vật với vật đôi khi lại khiến ta phải từ bỏ những thứ quý giá. Làm người, nếu tỏ ra quá khôn ngoan, sẽ khiến xung quanh nghi ngại. Nếu quá cầu toàn, sẽ dễ gặp hiềm khích. Nếu quá kiêu ngạo, sẽ bị xa lánh. Nghĩ quá nhiều, phiền muộn tự đến. Để ý quá chi ly, chỉ khiến lòng thêm nặng nề. Mong cầu quá nhiều, chỉ khiến bản thân mỏi mệt. Chỉ khi nào trong lòng thấy hạnh phúc, thì ngày tháng mới nhẹ nhàng trôi qua. Thân tâm an nhiên mới thấy cuộc đời thật đáng sống. Hãy trân trọng những người bên cạnh, vì qua kiếp này chưa chắc đã có cơ hội gặp lại. Hãy tận hưởng niềm vui hiện tại, vì đôi khi chỉ một cái chớp mắt, tất cả đã trở thành quá khứ. Học cách sống nhẹ nhàng, bao dung và kiên cường. Một người tính khí nóng nảy, lời lẽ sắc bén, dù tâm địa có tốt đến đâu, cũng sẽ khiến người khác e ngại mà lánh xa. Vì thế, dù có lý lẽ đầy đủ, cũng nên nhẹ nhàng một chút. Lý cần thẳng, nhưng khí nên hòa. Một lần tha thứ là một lần tạo phúc. Lòng càng rộng, phúc càng lớn. Khi muốn phê bình người khác, trước tiên hãy tự xét lại bản thân, xem mình đã hoàn thiện hay vẫn còn lỗi lầm. Gặp chuyện, nói nhiều không bằng nói ít không bằng nói đúng lúc. Đừng quá khắt khe với những người lầm lỗi, nhưng hãy tránh xa những kẻ không chịu sửa đổi. Nhưng những lần thứ nhất là độ lượng, lần thứ hai là bao dung, nhưng đến lần thứ ba lại trở thành nhu nhược.
Đừng ngại việc nhiều, chỉ e nhiều. Chuyện bận rộn sẽ tránh được thị phi, còn quá rảnh rỗi sẽ không có niềm vui và ý nghĩa. Không sợ bị người đâm sau lưng, chỉ lo khi quay đầu lại, người làm tổn thương mình chính là kẻ mà ta từng đối đãi bằng cả tấm chân tình. Đừng dễ dàng trải lòng với ai, vì có khi chỉ vừa quay lưng đi, câu chuyện của bạn đã trở thành trò cười trong cuộc bàn tán của người khác. Hành vi cao nhất của giao tiếp chính là, đối với cả những người thân thiết nhất, cũng luôn giữ thái độ tôn trọng và kiên nhẫn. Biết cách hóa giải muộn phiền là trí tuệ. Có thể chia sẻ yêu thương chính là hạnh phúc. Chỉ cần nhớ rằng, sáng nhất là mặt trời, người quân tử thường rộng lượng, còn tiểu nhân thì hay tính toán. Thời gian dành cho công việc sẽ lấy đi thời gian cho gia đình. Không dành thời gian cho người thân, sớm muộn gì cũng phải dành thời gian cho sự cô độc. Không dành thời gian nghỉ ngơi, sớm muộn gì cũng phải dành thời gian cho bệnh tật. Không dành thời gian vận động, sớm muộn gì cũng phải dành thời gian để giảm cân. Cuộc đời như một ván cờ, và đối thủ lớn nhất chính là thời gian. Trận đấu khốc liệt nhất đôi khi chỉ được tính bằng phút giây. Một lời nói, một quyết định trong khoảnh khắc có thể khiến ta phải dành cả phần đời còn lại để bù đắp. Giống như một người đang hấp hối, dù có cả gia tài cũng không thể đổi lại dù chỉ một hơi thở. Vậy nên, khi còn khỏe mạnh, khi vẫn còn thời gian, hãy làm những điều có ích và cần thiết. Đừng để đến lúc mất đi rồi mới hối tiếc trong muộn màng. Những bài học trí tuệ về cuộc sống. Đừng chờ đợi người khác giúp đỡ bạn về mặt kinh tế, vì tiền bạc đối với ai cũng là không đủ. Nếu có thể giúp đỡ nhau là tốt, nhưng nếu không, cũng là chuyện bình thường. Không nên oán giận, vì không ai nợ bạn điều gì cả. Hãy rèn luyện tinh thần độc lập, kiên cường, lạc quan và hạnh phúc. Vì rốt cuộc, chỉ có chính mình mới liên quan trực tiếp đến chuyện sống chết của bản thân. Đừng đánh giá bạn bè qua sự giàu nghèo. Dù người ta có tiền bạc vạn bạc tỷ cũng chẳng liên quan gì đến bạn. Nhưng một người dù chỉ có một chiếc bánh, nếu sẵn sàng bẻ đôi để chia sẻ với bạn, đó mới là người đáng tin cậy. Hãy học cách nhìn người. Trên đời này vẫn có tình yêu trung trinh, nhưng nó chỉ thuộc về Ngưu Lang, chức nữ, Lương Sơn Bá, Trúc Anh Đại hay Romeo, Juliet, bởi vì họ đều chết rất sớm, còn chúng ta sống lâu hơn, nên biết cách giữ gìn. Đừng quá cố chấp vào bất kỳ chuyện gì, vì thế giới này không phải dành riêng cho bạn. Hãy học cách sống nhẹ nhàng, thấu hiểu và buông bỏ những điều không đáng, để lòng mình được an nhiên. Nhân sinh, học cách buông xả và yêu thương. Địa cầu này chẳng phải chỉ vì một mình bạn mà quay. Vì thế, đừng cố bám víu vào những gì đang có. Chúng ta, rốt cuộc, cũng chỉ là những lữ khách chốn hồng trần, sanh ra chẳng mang theo gì, chết đi cũng chẳng giữ lại được điều chi. Học cách buông xả, ấy chính là sự giải thoát. Nhân sinh không có, nếu như, chỉ có kết quả. Quá khứ đã qua không thể tìm lại, mà nếu có thể trở về, nó cũng chẳng còn hoàn mỹ như ta từng mong đợi. Những thứ thuộc về người khác, bạn không cần hâm mộ. Chỉ cần bạn cố gắng, bạn cũng sẽ có được những điều tốt đẹp. Và ngược lại, bạn cũng không cần khoe khoang, vì những gì bạn có, người khác cũng có thể đạt được nếu họ nỗ lực. Thêm một chút vui vẻ, bớt đi một chút ưu phiền. Bất luận giàu hay nghèo, địa vị cao hay thấp, tri thức nông hay sâu, chỉ cần mỗi ngày có thể mỉm cười, bình thản đối diện với mọi chuyện, thì đó đã là một đời thông dong tự tại, cho đi là một niềm hạnh phúc. Đôi khi bạn cảm thấy cuộc đời thật bất công, bạn đã cho đi rất nhiều nhưng lại chẳng nhận về bao nhiêu. Nhưng thật ra, ngay khi bạn cho đi, bạn đã nhận lại rồi, nhận lại niềm vui vô hình mà chính bạn cũng không hay biết. Có lúc bạn tự hỏi, vì sao khi người khác buồn, bạn luôn sẵn sàng bên họ, xoa dịu vết thương trong lòng họ, nhưng đến khi bạn buồn, lại chẳng tìm được ai lắng nghe. Sự thật là không có gì bất công cả, chỉ là có những món quà đến sớm, có những món quà đến muộn mà thôi. Cuộc sống là một vòng luân chuyển của sự cho và nhận.
Khi bạn trao đi những điều tốt đẹp, bạn sẽ nhận lại sự bình yên trong tâm hồn. Cho đi không tính toán chính là nhận về một cách trọn vẹn nhất. Nhưng nếu cho đi mà vẫn đắn đo, sau đó thiệt hơn, tâm hồn bạn sẽ chẳng thể thanh thản. Khi ấy, bạn không chỉ phải cho đi mà còn không nhận lại được niềm vui từ chính bản thân mình. Nhân duyên, tất cả đều có lý do. Mọi thứ trong cuộc đời này đều có sự vay trả. Tất cả những gì ta làm cho nhau, dù vô hình hay hữu hình, cũng đều mang tính nhân quả. Chúng ta gặp nhau, quen biết nhau, yêu thương hay oán hận nhau, tất cả đều có duyên. Duyên ban đầu là do trời định, nhưng để gắn bó lâu dài, để biến duyên thành tình yêu thương, đó lại là do chính chúng ta quyết định. Hãy học cách bao dung, trân trọng nhân duyên, sống hết lòng nhưng không cố chấp. Thế giới này không chỉ dành riêng cho bạn, mà còn dành cho tất cả những ai biết cách sống một cách nhẹ nhàng và an nhiên. Trong tình yêu, ta hoặc sẽ nhận được niềm hạnh phúc vô bờ, hoặc sẽ phải nếm trải nỗi chán chường và khổ đau. Tất cả như một vòng tròn luẩn quẩn mà chẳng ai có thể tránh khỏi. Nhưng dù biết có thể không nhận lại điều như ý, xin bạn hãy cứ cho đi. Vì khi cho đi, chính là bạn đang yêu thương chính mình, đang hòa mình vào dòng chảy bất tận của cuộc sống. Đời người không bao giờ thực sự kết thúc, vì nơi tận cùng cũng chính là điểm khởi đầu cho những mầm sống mới. Như những giọt mưa rơi xuống đất, tan vào lòng đất rồi lại hóa thành hơi nước bay lên trời, tiếp tục chu trình luân hồi. Những việc của trời đất như mưa gió, sấm chớp, thiên tai, dịch bệnh vốn nằm ngoài tầm kiểm soát của con người. Thế nhưng nỗi muộn phiền của chúng ta phần lớn lại bắt nguồn từ việc thích xen vào chuyện người khác và lo lắng thái quá những điều vốn không thuộc về mình. Muốn bình an tự tại, chỉ cần lo tròn bổn phận của mình, đừng soi mói, đừng quấy nhiễu đến chuyện trời đất. Mỗi khi cảm thấy bất an, hãy tự hỏi, đây có thực sự là việc của mình không? Không ai có thể truy cầu một cuộc đời hoàn mỹ. Dù bạn có tốt đẹp đến đâu, cũng không thể làm hài lòng tất cả mọi người. Dù bạn sống chân thành đến mức nào, vẫn sẽ có người khen, kẻ chê, có người ngưỡng mộ, kẻ đố kỵ. Cuộc sống là thế. Đừng vì cố gắng làm vừa lòng thiên hạ mà đánh mất chính mình. Mỗi người đều có nguyên tắc, có lòng tự tôn riêng. Chúng ta qua miệng lưỡi người khác không phải một con người nguyên vẹn, mà là vô số phiên bản khác nhau. Bạn chỉ cần là bản chính tốt nhất của chính mình. Vì ánh mắt con người tuy giống nhau, nhưng góc nhìn thì khác. Miệng lưỡi có thể tương đồng, nhưng mỗi người một cách nói. Trái tim có cùng cấu tạo, nhưng suy nghĩ lại muôn phần dị biệt. Tiền bạc giống nhau, nhưng cách tiêu xài lại tùy vào sở thích mỗi người. Đúng hay sai, phải hay trái, tốt hay xấu, tất cả đều phụ thuộc vào lập trường và hoàn cảnh. Hãy tự tin bước đi trên đôi chân của mình. Đại bàng không cần ai cổ vũ, cũng có thể giang cánh bay lượn giữa trời. Cỏ dại chẳng cần ai chăm sóc, vẫn mạnh mẽ vươn mình. Những đóa hoa dại trong rừng sâu, dù không có ai thưởng thức, vẫn tỏa hương thơm ngát. Làm việc không cần ai hiểu thấu, chỉ cần dốc lòng hết sức. Làm người không cần ai yêu mến, chỉ cần ngay thẳng và rộng lượng. Hoa có trăm dáng nghìn màu, nhưng tất cả đều có thể khoe sắc tỏa hương, không ai ngăn được. Sống một đời, mỗi người có một phong cách riêng. Nếu có thể nâng đỡ nhau cùng đi lên, sao phải hạ thấp nhau làm gì? Nếu thấy ai đó xứng đáng, hãy trân trọng. Nếu có hạnh phúc, hãy giữ gìn. Nếu ai đó mang đến niềm vui, hãy gần gũi. Nếu cảm động, hãy yêu thương. Làm người, nếu nói dễ thì cũng không hẳn dễ. Vì để lay động ngàn trái tim hay kiểm soát miệng lưỡi thiên hạ vốn không đơn giản. Nhưng nếu nói khó, cũng không hẳn khó. Chỉ cần gieo tấm lòng lương thiện, làm một người hiền lành, rồi đi con đường của chính mình, vậy là đủ. Một đời người thật ra không dài. Đã đến đây rồi thì hãy sống một đời thật đẹp. Có một cặp vợ chồng già, bà lão mỗi chiều đều đặng gõ mõ tụng kinh, còn ông lão lại thích lao động và ngồi lặng lẽ quan sát dòng người qua lại. Bà lão vốn tính sạch sẽ, tỉ mỉ, đôi khi hơi khó tính. Ngược lại,
Ông lão hiền lành nhưng rất hay đãng trí, thường xuyên làm rơi đồ đạc. Ngày nào cũng vậy, bà lão luôn nhắc nhở ông lại làm rơi thứ gì kìa. Nhiều lần khi bà đang ngồi thiền hoặc tụng kinh, ông vô tình làm rơi đồ, tạo nên những tiếng động bất chợt khiến bà giật mình khó chịu. Lúc ấy bà lại trách mắng ông, còn ông chỉ lặng ai am, không phản ứng gì. Chuyện ấy cứ thế lặp đi lặp lại. Rồi một ngày, khi hai ông bà cùng nhau dọn dẹp nhà cửa, ông lão lại làm rơi đồ. Bà lão nổi giận, lớn tiếng trách móc. Ông lúc nào cũng hậu đầu, chẳng bao giờ cẩn thận được. Ông lão nghe xong chỉ nhẹ nhàng đáp, bà đánh rơi thứ gì kìa. Bà lão giật mình, đưa mắt nhìn quanh nhưng không thấy mình làm rơi thứ gì. Quay lại, bà khó chịu hỏi, tôi đánh rơi cái gì chứ? Ông lão vẫn điềm tĩnh, mỉm cười nói, bà đánh rơi sự bình an của mình rồi. Bà lão xứng người. Mỗi ngày bà đều tụng kinh, gõ mõ để tìm về sự tĩnh lặng. Nhưng chỉ một tiếng động nhỏ, một hành động vô ý của người khác cũng đủ khiến bà nổi giận, trách móc. Vậy hóa ra sự bình an mà bà đang cầu tìm lại mong manh đến thế ư? Bạn biết không, một vị thầy tu hay một người bình thường đều có thể có sự bình an như nhau. Bởi lẽ bình an không hoàn toàn phụ thuộc vào việc ta tụng kinh hay cầu nguyện, cũng không bị ảnh hưởng bởi những bộn bề vất vả của cuộc sống. Bình an nằm ở chính tâm thái của mỗi người. Bình an đến từ sự thực hành không phản ứng, không chống đối, không chấp nhặt những điều ta cảm nhận được. Chúng ta thường phàn nàn rằng cuộc đời méo mó, sao ta không thử làm cho lòng mình trọn vẹn trước đã. Khi ta trách móc, phán xét ai đó vụng về, khiếm khuyết, thì cũng chính lúc đó ta đã đánh rơi sự bình an của chính mình mà chẳng hề hay biết. Ở đời, có được ắt có mất, không phải lúc nào cho đi cũng sẽ nhận lại ngay sự hồi đáp. Cuộc sống luôn vận hành theo cách riêng của nó, không vội vã, không chiều lòng ai, nhưng cũng chẳng phụ lòng ai. Tương lai vẫn ở phía trước, chỉ cần ta mạnh dạn bước đi. Hãy tự chấp cho mình đôi cánh tự do để bay qua những đớn đau và hệ lụy. Đừng để những buồn phiền trói buộc tâm hồn. Muốn làm một người vui vẻ, hãy quên đi năm tháng và tuổi tác. Đừng để thời gian biến ta thành kẻ già cỗi trong tâm hồn. Bao nhiêu tuổi không quan trọng là trái tim ta có còn trẻ hay không. Hãy vượt qua những cám dỗ của danh vọng và lợi lộc, vì chúng vốn dĩ chỉ là vật ngoài thân. Ai cũng mong có chút danh tiếng, chút lợi lộc, nhưng nếu quá chấp niệm vào điều đó, ta sẽ mãi chẳng thể an nhiên. Khi đạt được, ta lo lắng mất đi. Khi không như ý, ta quay sang oán trách cuộc đời. Nhưng thật ra, một cuộc sống đơn giản, bình thường mới chính là hạnh phúc lớn nhất. Tiền bạc không thể đồng hành cùng ta suốt đời, nhưng một người bạn tri kỷ đôi khi lại là tài sản vô giá. Khi lòng chênh vênh, chỉ cần một người để nói đôi ba câu cũng đủ ấm lòng. Thế nhưng có được một người bạn đúng nghĩa không phải điều dễ dàng. Vì vậy hãy xem trọng chất lượng trong kết giao. Khi tâm rối bời, hãy lắng lòng lại, dành cho mình một khoảng lặng. Hãy thử ngắm những cánh hoa dại bên đường. Dù bé nhỏ, vẫn đua nhau khoe sắc, làm đẹp cho đời. Chỉ cần thay đổi góc nhìn, thế giới bỗng trở nên tươi đẹp hơn. Chúng ta thường phạm chung một sai lầm khi nhận được lòng tốt từ ai đó quá lâu. Ta xem đó là điều hiển nhiên, để rồi khi họ có chút sơ suất, ta lập tức quên hết những điều tốt đẹp còn lại. Con người dễ nhớ lỗi lầm của kẻ khác, thích xét nét khuyết điểm của họ mà quên rằng bản thân cũng chẳng hoàn hảo. Khi ta quá chú tâm vào những điều chưa tốt của người khác, ta chỉ khiến tâm mình thêm nặng nề. Thật ra, nhìn người cũng giống như soi gương. Nếu ta cau mày, gương sẽ phản chiếu lại hình ảnh khó chịu. Ta trách người, ta giận hờn, nhưng chính ta mới là người đang chịu đựng khổ đau. Khoan dung với lỗi lầm của người khác cũng chính là giải thoát chính mình. Khi ta học được cách ghi nhớ điều tốt của họ, ta sẽ thấy ai cũng có những điều đáng để học hỏi. Trái tim nhẹ nhàng thì thế giới cũng dịu dàng hơn. Nhìn đời bằng đôi mắt bao dung, tâm hồn sẽ rộng mở. Rốt cuộc, sống trên đời chỉ mong hai chữ hạnh phúc. Mà hạnh phúc đôi khi đơn giản lắm,
Chỉ cần tâm an, đời tự khắc bình yên. Trên đời có 3 loại việc chính. 1. Việc của bản thân, chẳng hạn như hôm nay ta nên làm gì, ăn uống ra sao, cần giúp đỡ những ai, vui hay buồn, tất cả đều do chính ta quyết định. 2. Việc của người khác, đại khái như anh nọ lười làm ăn, chị kia kết hôn không hạnh phúc, bạn ấy lừa dối mình, tại sao giúp đỡ mà họ không cảm kích? Đó là việc của người khác, không phải chuyện ta có thể kiểm soát. 3. Việc của trời đất, như bão tố, nắng mưa, sinh lão bệnh tử. Đây là quy luật tự nhiên mà không ai có thể thay đổi được. Khi gặp chuyện không như ý, hãy nhớ rằng cuộc sống vốn là những lần phải vượt qua thử thách. Ta sinh ra tay trắng, đến khi ra đi cũng tay trắng. Khi đến, ta không mang theo một hạt cát, khi đi, ta cũng chẳng mang theo một áng mây nào. Nếu ta bất mãn với cuộc sống, hãy nghĩ đến những người kém may mắn hơn. Biết đủ mới là hạnh phúc. So với người bình, hạnh phúc của ta là được sống khỏe mạnh. So với người đã khuất, hạnh phúc của ta là còn được hít thở mỗi ngày. Muốn sống tốt, tâm ta phải đơn giản. Khi không vui, hãy tự hỏi, giả sử ngày mai vô thường đến, hôm nay mình nên sống vui hay sống trong muộn phiền? Nghĩ kỹ rồi, ta sẽ không buồn nữa. Khi tức giận, hãy tự nhủ, liệu mình có cần khổ tâm vì một người không đáng hay không? Hay tốt hơn là ăn ngon, ngủ ngon, chăm sóc bản thân. Khi muốn toan tính, hãy nhớ, ta đến thế gian này tay trắng, tại sao phải tính toán thiệt hơn? Một đời người chỉ cần không làm chuyện hổ thẹn với lương tâm, sống an nhiên tự tại, đã là đáng quý. Nhân sinh ngắn ngủi, chớp mắt đã nửa đời người. Thời gian trôi nhanh như bóng câu ngoài cửa sổ. Quay đầu lại, ta nhận ra những người thân yêu chẳng còn bao nhiêu. Thời gian không đợi ai. Một sớm soi gương, ta thấy tóc đã bạc màu. Cuộc đời chẳng khác nào một giấc mộng. Khi ta muốn tìm lại ngày hôm qua, nó đã thành quá khứ. Có những cuộc chia ly chưa kịp chuẩn bị, đã chẳng thể gặp lại. Có những tình cảm chưa kịp vun vén, đã trở thành niềm đau. Có những lời hứa chưa kịp thực hiện, đã không còn cơ hội. Có những lỗi lầm chưa kịp sửa chữa, đã trở nên quá muộn. Có những sự việc chưa kịp buông bỏ, đã không còn tồn tại. Cơ hội chỉ đến vào một thời điểm nhất định. Người tỉnh thức sẽ biết nắm lấy nó, không để cuộc đời trôi qua trong tiếc nuối. Nhân sinh vốn là một cơn ảo mộng. Vì tham vọng, ta chịu nhiều đau khổ. Vì tin nhầm người, ta gánh lấy tổn thương. Vì đạm bạc, ta tìm thấy hạnh phúc. Vì tùy duyên, ta có thể vui cười mọi lúc. Vì chân tình, ta chẳng màng tranh đua. Vì bình an, ta xem nhẹ hơn thua. Hãy sống đơn giản, nhẹ nhàng và trọn vẹn. Gặp nhau một lần cũng chính là bớt đi một lần. Vậy nên hãy trân quý từng khoảnh khắc. Tâm an, đời sẽ bình an. Lời cảm ơn chân thành từ Tâm An Phật Ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật Ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Chúng tôi rất mong tiếp tục nhận được sự yêu thương và đồng hành của quý vị trong những video tiếp theo. Một lần nữa, xin chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị luôn an vui, bình an và vạn sự như ý.